tối, bán tới 10 giờ tối luôn. 10 giờ tối là bán, dạ. là 2 giờ chiều là bán rồi. Dạ. Rồi 2 giờ chiều đến 10 giờ tối là bà bán. 2 giờ chiều tới 10 giờ tối. Bà có nghỉ ngơi ngày nào không? Không dám nghỉ. Không dám nghỉ hả? Dạ. Trời ơi, là năm nay 85 tuổi rồi làm đó. suốt luôn chạy. Ân trên cho có sức khỏe được rồi. Xin chào cả nhà, Gia Phú và Mèo rất vui được chào đón cô chú anh chị cùng tất cả các bạn đã đến với Pimwood Travel. Ngày hôm nay là theo ý của một số bạn thì mình cũng đã lấn sân lại về Gò Vấp rồi. Hiện tại Phú đang ở địa chỉ là 322 đường Nguyễn Văn Khối, quận Gò Vấp. Từ chợ Hạnh Thông Tây mình quẹo vô đường gì quên rồi, đường gì Thọ, Lê Văn Thọ. Thì cái đường này như là đường cũ, tên cũ đó là đường Cây Trâm, bây giờ tên mới là đường Nguyễn Văn Khối. Ngày hôm nay chúng ta sẽ đi thưởng thức một món ăn mà ở Bình Thạnh mình quay rồi, ở Tân Phú mình quay rồi, nhưng mà Gò Vấp thì mới phát hiện có, và cũng như là ủng hộ cho một cụ bà đang bán món này, đó món là bánh mì nướng sa tế với lại bánh chiên trộn nữa. Chỉ có 20.000 thôi, siêu topping. 2 giờ chiều là bán nha. Rồi cả nhà đừng quên like, share cũng như là hướng đăng ký. Cảm ơn cả nhà rất là nhiều. Mời cả nhà. Trưa nắng hanh một ngày cuối tuần, bọn mình lại tình cờ phát hiện ra chiếc xe bánh mì nướng đứng lặng lẽ ở góc đường Nguyễn Văn Khối, quận Gò Vấp, cùng người phụ nữ lớn tuổi với đôi mắt tinh anh nhưng buồn đến khắc khoải. Năm nay đã 85 tuổi, nhưng ngày nào cũng vậy, cụ Kim lại đẩy chiếc xe bánh mì ra bán. Buổi sáng thì bánh mì chà bông gà, buổi chiều thì chuyển qua món bánh mì nướng sa tế từ 2 giờ chiều cho đến 10 giờ tối. Một phần bánh chỉ 20.000, chỉnh chu và sạch sẽ với ngập tràn trứng cút, trứng gà, cá viên chiên, chả, chà bông, nem, ruốc, mỡ hành, sốt, tương ớt và đậu phộng. Không quá cầu kỳ nhưng lại dễ ăn và giá cả hợp lý, chỉ bằng nửa ly trà sữa từ những cửa hàng mát lạnh xên sang. Nhưng đối với bà, số tiền ít ỏi từ những ngày lao động cực nhọc sẽ được chia ra thành từng khoản. Một phần để mua nguyên liệu cho buổi bán ngày hôm sau, một phần tiền ăn và phần còn lại để gom góp trả nợ cho miếng đất từng cầm cố chữa bệnh cho con. Chồng mất, con cũng mất, nhưng gánh sinh nhai vẫn luôn hiển hiện. Có lẽ vì vậy, phương cách đơn giản nhất để giảm bớt nỗi cô đơn vẫn ngày đêm gặm nhấm bà chính là lao động đến cùng kiệt, đi tiếp những bước chân chai mòn và chạy từng giọt mồ hôi. Sài Gòn ngày nóng bức, khói bụi khắp chốn, về đêm vẫn sáng đèn, hoa và lệ. Phố xá thì vẫn chen chúc bao việc buồn vui và chan chát bao phận người khác biệt. Vẫn còn rất nhiều người dù tuổi cao sức yếu nhưng đầy lòng tự trọng, vẫn hàng ngày mưu sinh bằng chút sức lực còn lại của cuộc đời. Rồi cả nhà ơi, đây là nhân vật chính của chúng ta ngày hôm nay. Dạ, em xin giới thiệu với mọi người, bà tên là bà Kim. Dạ, năm nay bà 85 tuổi. Dạ, 85. Dạ. Thì hồi nãy con có hỏi sơ bà thì được biết là bà buổi sáng là bà bán bánh mì, buổi chiều là bà bán cái này nữa. Dạ, nhưng mà con hỏi xíu nha, là bà bán cái xe bánh mì kia là lâu chưa? Xe mì kia là bán cũng lâu rồi. Dạ, còn cái xe này? Còn cái xe này ra được gần tháng rồi. Gần tháng rồi. Dạ. Rồi nhưng mà sao bà bán nhiều thứ vậy? Bà bán hai buổi luôn không? 2 buổi luôn. Bây giờ hoàn cảnh đang khó khăn thì đáng làm nữa. Dạ. Dạ. Hiện nay là hoàn cảnh bà làm sao, bà có thể chia sẻ con chút xíu được không? Như là bà còn có mình nè, con dạ. người mất hết rồi. Dạ. Dạ. Ông xã ta ngày xưa làm trong bệnh viện mình. Dạ. Tại vì người này thay phiên mất, kia thay phiên mất. Bà hai bàn tay bán sạch sẽ.
Rồi bây giờ bán cái này nhờ cũng như tụi con với cô bác cô chú ủng hộ rồi mà còn chút đỉnh mà chuột lại miếng đất để mà khỏi đóng tiền tháng nữa. Hai bạn này là cháu của bà. Cháu, dạ. Dạ. Bây giờ chừng nào tụi nó rảnh nó không có đi làm, không có giao hàng, tại bán làm cái gì đó bán hàng online. Dạ. Nó rảnh là xẹt tới xẹt lui nó phụ. Dạ. Ở đây là buổi chiều là bán từ mấy giờ? Chiều bán tới 10 giờ, tối bán tới 10 giờ tối luôn. 10 giờ tối là bán là 2 giờ chiều là bán rồi. Dạ. Rồi, 2 giờ chiều đến 10 giờ tối là bà bán. 2 giờ chiều tới 10 giờ tối. Bà có nghỉ ngơi ngày nào không? Không dám nghỉ. Không dám nghỉ hả? Dạ. Trời ơi, là năm nay 85 tuổi rồi làm đó. suốt luôn chạy. Ân trên cho có sức khỏe được rồi. Mà bữa nào mệt thì phải nghỉ nha. Nhưng mà cũng nhờ cô bác thương rồi ủng hộ tinh thần mua giúp ở đây, coi như là không ai bỏ lại hết trơn á. Ở đây trong kia bữa nào mệt thì vẫn phải nghỉ, đừng cố nha. Dạ. Cảm ơn con. Rồi, chắc là con xem cái tủ của bà tí xíu ha. Nhìn cái tủ nguyên liệu của bà, nhìn được bà bày trí rất là ngăn nắp. Tại vì mới dọn mà chưa có bỏ đồ ra cơ. Dạ. Chở ta lần. Cái viên, chả. Đây là những thành phần trong bánh mì sa tế đúng không bà? Dạ. Cái này là bánh mì nướng sa tế chứ không phải nướng muối ớt. Nướng sa tế không phải nướng muối ớt. Dạ. Thấy có bánh tráng trộn nữa hả bà? Có bánh tráng trộn nữa. Trời ơi. Coi như là làm được cái gì là làm hết ha. Nhưng mà cái này hả? thông thường á, con thấy là những cái món này á là từ đâu mà biết mấy món này bà bán? Sao bà biết được? Tại vì cái món này hồi xưa đó, lâu rồi, cách đây mấy chục năm á, bà thấy mấy cái gánh mà mấy bà bán trái cây á. Dạ. Cách đây mấy chục rồi, 30 đó à. Dạ. Rồi có thời gian mà bán nói chung rồi xong rồi bà thấy không bằng đi làm kia lấy nguyên tiền về chuột đất. Dạ. Rồi bà hy sinh bà làm 2 năm. Dạ. 2 năm bà đứng bếp cho nhà hàng Tây ở ngoài ấp Ông Lan á. Cho nên tất cả những cái này đều ở nhà bà làm á. Ba tê, bơ đồ này kia nọ là bà làm. Bánh mì nướng sa tế này thì sao? Dạ, tự bà suy nghĩ ra chứ người ta nướng muối ớt nhưng mà bà nướng sa tế. Dạ. Mà sa tế đồ ở nhà là bà nấu hết. Làm hết. Cái chai này là cái chai này là nước bò bà dùng nước cho mà bánh tráng trộn. Cái này bà không có xài tắc, bà xài nước me. Nước me. Dạ. Còn sa tế thì ở nhà bà cũng nấu. Rồi con coi là cái sa tế này. Dạ. Cái sa tế của bà nó không giống cái sa tế của người ta. Cái này sa tế bánh tráng khác với sa tế kia đúng không bà? Cái đó trộn vô đó luôn. Cũng trộn vô kia. Ở trong cái kia là có bơ. Dạ. Trong cái bánh mì trộn là có bơ. Dạ. Tự ở nhà bà làm hết. Rồi. Dạ. Chia thời gian ra làm. Rồi, bà giỏi quá. Giờ cũng nhờ tụi con với lại nhờ cộng đồng mạng thương bà, giúp cho bà chuột cái miếng đó lại là bà mừng. Dạ, là chuột lại miếng đất hả bà? Miếng đất rồi xong xuôi chắc bà lên chùa. Là miếng đất sao mà rồi nhỏ gái út nó bị ung thư tủy đó. Rồi bà cầm xong giờ bà chuột nữa. Bao nhiêu rồi bà? Bà cầm tới 600 triệu mà bà đi làm 2 năm rồi, về chuột 300 còn 300. Bây giờ hàng tháng bà phải đóng lời, thành thử bà ráng bà cài vậy. Dạ, con cũng hy vọng là con quay cho mọi người tới ủng hộ bà. Bà cũng mang ơn con nhiều. Dạ, không có gì đâu bà. Dạ. Đây, mời cả nhà coi bà nướng bánh mì nè. Nãy con thấy là hai em nướng là bà chỉ luôn hả bà? Dạ, bà chỉ chứ bà không chỉ bà ôm hết mình, bà làm đâu có nổi. Mà có hôm nào lỡ có hai em bận rồi có một mình bà bán từ chiều đến tối không? Không, tụi nó có bỏ bà đó. Dạ, thì cũng đỡ. Chứ con thấy bà có một mình bà làm quá trời thứ luôn. Dạ, không làm cũng không được. Giờ ví dụ như người ta thương mình, ta giúp đỡ mình phần nào thôi con ha. Dạ. Phải bỏ sức lao động ra. Con thấy cái chỗ này, cái mặt bằng này bà có phải thuê không? Không có thuê. Dạ. Tiền đâu thuê con ơi. Thực tế. Vậy là đây là những người quen. Dạ, người quen. Nguyên cái khu này nó biết hoàn cảnh bà ta thương lắm. Từ cái quán ăn đó, sa tế. Hình như ở trong có pate nữa đúng không bà? Có pate. Trong mỗi bánh mì là có pate. Bà lấy hết cái độ dẹp nó đặng giòn lâu nè. Nhiều khi người ta mua người ta về cứ ăn liền nữa.
Phú thấy có trên nào với Phú đi nữa. Sao nhỉ? Sao ta? Nãy bà nói bà có số điện thoại bà số mấy? Số điện thoại con đọc số điện thoại bà ngoại cho. Trời ơi, xài số chứ nhớ biết liền. Ai điện lại nha. Đây nè cả nhà ở trên nào nha. Bánh mì nướng sa tế siêu topping Nguyễn Văn Khối. Cái gì mọi người đặt mua ủng hộ bà nha. Vô. Đó. Bà đây bà làm con 2 phần này luôn nha. Rồi. Xong rồi làm phần bánh tráng trộn luôn. Cái nào Phú đi là mấy cháu đăng ký giùm cho bà hả? Dạ. Bà đâu có rành bán vụ này nữa, bà than mà nói trời ơi, bán kiểu này. Không biết là search ở trên app là như thế nào. Hưởng công á. Rồi, cái này là người ta điện đặt trước của bà hả bà? Dạ. Đây con dưới. Bánh mì nhìn giòn. Giòn bà phải lấy hết cái độ giòn. Nhiều khi ta về nhà ta chưa có ăn liền. Dạ. Cứ hộp là 20.000 đúng không bà? 20.000. Rồi bây giờ là bà bỏ gì vô nè? Mỡ hành. Tất cả gia vị này là một tay bà làm hết luôn á hả? Bà làm hết. Không, có ai phụ bà không? Không có ai phụ đâu. Sao bà không kiếm người phụ bà làm mấy? Tiền đâu mướn người ta con. Bơ hả bà? Sốt bà đánh ở nhà nè, lát con nếm thử miếng này. Sốt bà đánh luôn. Bà tự đánh ở nhà hết. Đường ớt. Thì bà chủ yếu là bán mang đi nha cả nhà. Bán lên đi. Rồi. Nước. Bán vậy rồi cái thời gian nghỉ ngơi bà làm sao? Không có nghỉ ngơi con lên. Bà làm hàng suốt cái gì cũng làm hết. Thời gian nghỉ ngơi là không có rồi. Buổi sáng bà bán bánh mì. Sáng bán mì. Buổi chiều bà bán tiếp bánh mì này nữa. Dạ, chiều tiếp bánh mì này nữa. Buổi sáng bà có một xe bánh mì nữa cả nhà. Sáng bán xe bánh mì. Để hai con quay bữa nay bài vậy đi. Rồi một hôm nào đó con sẽ quay thêm xe bánh mì của bà nữa nha. Rồi. Giúp bà đi. Này cá viên. Rồi bà cứ làm từ từ nè, không sao nè. Cái gì vậy? Xúc xích. Nem. Nem với xúc xích là mình nhờ người ta giao đó. Dạ, dạ. Còn nem thì ở nhà làm. Nem nhà làm luôn. Nem ở nhà làm luôn. Tại nhà bà có máy. Nhà bà có máy làm. Và Máy xay thịt đó. dạ. Chiên cút. Rửa cái trứng gà. Rồi. Đó. Dưa leo 20.000. Món này ăn chơi cũng được, bạn no cũng được nha nhà cả nhà ơi. Xịt thêm một lớp xốp nữa. Tương ớt. Đó. Thì mọi người đến đây mà lỡ buổi trưa mà không thấy bà là bà đang nghỉ ở trong đúng không bà? Buổi trưa là bà vô nghỉ ở trong là để Tiếng thôi bà làm, bà nói mang tiếng vô nghỉ chứ lầu dạ. chính lúc chiên. Nói vô nghỉ mà vẫn vô làm đồ tiếp. Dạ. Hai bạn thì vô làm đồ. Hai bạn ở ngoài đây thì phụ bà. Đây là hai người cháu của bà. Có khi đông quá thì người cắt người làm người nướng. Dạ. Dạ. Chứ không kịp. Nãy bà nói là hồi xưa bà làm ở nhà hàng hả bà? Làm nhà hàng đó ở Phú Quốc đó con. Ở Phú Quốc hả? Bà đứng bà làm từ 5 giờ chiều tới 6 giờ sáng. Wow.
2 năm như vậy á. Đang làm bánh tráng nữa kìa. Chắc đợi xíu bà làm bánh tráng ha. Em về nè để hỏi em cái ủa cái Now Foodie là mình search bấm gì trên đó? Dạ bánh mì nướng sa tế siêu topping đó anh. Ghi vậy thôi hả? Dạ. Ồ. Nguyễn Văn Khói nha cả nhà, bánh mì nướng sa tế siêu topping. Đấy. Ủa cái bơ của bà nhìn, cái bơ của bà làm nhìn giống sữa quá ha. Rồi. Coi bà chọn bịch bánh tráng luôn. Nước bò, nước me. Ôi, bà 85 mà, bà 85 tuổi mà con thấy bà còn rất là nhanh, bà rất là khỏe. Thì rất là đáng mừng. Ông nhanh là chết con ơi. Trời ơi, thôi đừng nói mấy cái từ đó ra. Mới nãy giờ mọi người có nhìn kỹ bà không chứ bà rất là dễ thương, gương mặt của bà nhìn rất là Tây luôn á. Trước đó bây giờ bà cởi nón ra qua. Ô bò đỏ, trứng cút, 3 trứng. Đó, có 2 món cho cả nhà có thể lựa chọn nha. Con ăn mềm mềm, chọn cho con mềm mềm nha. Như ta đem về nhà nó con bắt buộc mình phải trộn giòn. Dạ. Để về tới nhà Dạ nó thấm dừa. Rồi, nó thấm dừa. Ủa quay thấy bà chưa? Đây, rồi, nãy giờ con chưa giới thiệu. Đây là số điện thoại của bà nha cả nhà. 070 622 1318. Mọi người cứ gọi tới Kim mua bánh mì nướng sốt sa tế siêu topping. Nhưng mà nếu mà ai ở xa quá đừng là chắc là mọi người phải nhờ xe ôm nha, chứ mấy bạn đây mà đi xa quá là chắc đi không được đâu. Họ bà bào xài sau cùng, bà bán tới đâu bà mới bào tới đó. Làm mình trước nó không ngon con ơi. Dạ. Rồi bà cho xài nhiều quá. Nhiều vậy ăn nó không ngán hơn. Thôi. Này bà có cho thêm con không hay bán đúng? Này bà bán đúng hay có cho con thêm? Bán đúng. Bán đúng. Dạ. Bán đúng. Làm sao bán y vậy đó? Đó, bà cho xài nhiều lắm. Không thêm không bớt. Không thêm không bớt. Không thêm không bớt. Ok, xong rồi cả nhà ơi. Thì rất vui là có một cái điều này, tức là kế bên xe của bà sẽ có một cái quầy cà phê, quán cà phê như vậy. Chúng ta có thể mua rồi chúng ta ngồi tại chỗ mà ăn. Nếu mà ai mà ngại đã đến từ xa mà chúng ta muốn thưởng thức liền, không có sợ phải mua mang về. Đó. Rồi, bây giờ thì chắc là Gia Phú Gia Mèo xin mời cả nhà cô chú anh chị cùng tất cả bạn là thưởng thức bánh mì nướng sa tế của Ngoại Kim và bánh tráng trộn 15.000. Rồi mình làm nhẹ với bánh tráng nha. Cái này chủ yếu là món bánh mì. Đó, quá xoài quá trời luôn rồi. Bánh này có 15.000. Này là bánh tráng ngọt nha, không phải bánh tráng mặn nha cả nhà. Lụm cái chất chứ. Ăn bánh tráng ké, đừng ăn bánh đừng cái gì đừng ké chứ cái gì? Đúng không? Có thằng cầm cái bảng đó. Lụm. Ngoài trộn giòn nha. Nếu ai thích mềm nhớ nha. Vậy hả? Thích tới con thơm.
Cái nước bò không có bị quá ngọt, rất là vừa. Nước khô bò đỏ thì nó sẽ hơi ngọt. Khô gà thì là dạng mềm, không phải là cái loại giòn nha. Ok, bánh mì. Như vậy là ngày hôm nay lại giới thiệu được một địa điểm bán món bánh mì nướng sa tế. Ở Tân Phú thì là bánh mì nướng ớt đúng không ta? Rồi ở Bình Thạnh là cũng bánh mì nướng, nhưng mình quay được 2 chỗ rồi. Như là vậy, còn bị Gò Vấp thì là mới, chỗ này mới. Cho những bạn ở Gò Vấp bữa giờ lỡ có xem ở Bình Thạnh hay Tân Phú không chạy qua được thì đã có một địa điểm ở Gò Vấp mình thưởng thức. Thì sẵn tiện là ủng hộ cho bà luôn. Đây, một hộp 20.000 bà cũng có đầy đủ. Đó rồi, cái bơ. Đây mình ăn một miếng này. Nó giòn. Giòn. Bây giờ hai cái sốt nó hòa quyện với nhau, mình không có biết là cái vị mặn mặn mình đang ăn là cái vị gì. Hình như có trong của cái bơ. Cái bơ. Mình nếm cho bạn phải liếm. Bơ béo và thơm dịu dịu, nó bị lẫn tương ớt nên nó có vị mặn nên mình không có cảm nhận rõ. Nhưng mà cái bơ ngon, đúng là giòn. Bà đè cả nhà thấy không? Bà đè rất là nhiều lượt rồi mình lọc qua lọc lại. Rồi. Cái vị này nhìn hơi khô. 20.000 có 2 miếng chả nè. Nước xích. Thơm. Có vị không bị bột. Nem. Nói chung hộp 20.000 ăn rất là xứng đáng. Thực ra món này á, nó cũng không có quá gọi là nhiều thứ phức tạp cầu kỳ. Nguyên liệu cũng rất đơn giản, nhưng mà mọi người thấy thì các nguyên liệu được bà chuẩn bị cũng rất là tươm tất nè, rất là kỹ lưỡng, đều là đồ mới hết. Ngày nào bán đồ mới ngày đó, không phải bán đồ cũ ha. Nè, cái hành này không cả nhà thấy không, xanh mướt. Đây có cái bơ. Rồi. Bà nói bà có bán món bánh mì nữa ở đường bên kia mà dễ giá chỉ có 10.000 thôi. Mà nãy Phú nghe bà kể á, cái món bánh mì nó cũng rất là hấp dẫn. Tại bà làm theo công thức là kiểu nhà hàng hồi lúc xưa bà làm cái bơ rồi cái gà. Phú sẽ hẹn một ngày quay chia sẻ với bà luôn. Cái bà cực khổ à, bán từ sáng đến tối, sáng bán bánh mì kia, chiều bán bánh mì này. Ui, mới phát hiện cái này cả nhà ơi, dáng nhỏ nhỏ vậy. Không biết sao thấy luôn. Nói chung là nếu mà mọi người mua một cái combo đặc biệt là chỉ có 30.000 thôi, vừa có bánh mì nướng vừa bánh tráng trộn, bớt được 5.000. Trời ơi, mà nguyên liệu vẫn vậy, tự nhiên bán vậy rẻ hơn 5.000 nữa. Rồi thôi thì ai ở gần đường Nguyễn Văn Khối Gò Vấp này, có hôm nào rảnh á, hay hoặc là mình có đi ngang qua đây, ghé vô mua ủng hộ cho ngoại để ngoại có thêm cái kinh phí trang trải cũng như là trả bớt cái số nợ mà như nãy bà đang chia sẻ.
với giá chỉ có 20.000 thôi. Các nguyên liệu được làm rất là sạch sẽ, ngăn nắp, ăn cũng rất là vừa miệng. Rồi, ai là người yêu thích món này thì chần chờ gì nữa, xách xe coi clip không có gì xách xe chạy ra đây ăn ủng hộ bà liền nha. Bánh mì với bánh tráng. Cảm ơn cả nhà đã dành thời gian xem clip từ nãy đến giờ. Đừng quên một món ăn ngon sẽ ngon hơn nếu chúng ta thưởng thức cùng người thân bạn bè và chia sẻ nó với tất cả mọi người. Nếu đến mà không thấy bà thì có hai cháu của bà bán thì mọi người cứ mua ủng hộ cho bà nha. Rồi, chào và hẹn gặp lại cả nhà những clip hấp dẫn kế tiếp.